cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay trở lại với kênh Trinh Trần Cuộc Sống ở Đức. Hôm nay Trinh lại có món mới để giới thiệu cho cả nhà đấy ạ. Trong mùa Covid thì không có đi chợ được á, cho nên là nhà có gì thì nấu nấy nha cả nhà. Hôm nay Trinh xin giới thiệu đó là món bún cá nha cả nhà. Ở đây Trinh có xà lách này, nhà vẫn còn cà chua này, có tôm này, và cái quan trọng nhất là có cá lóc này, có sườn này, để nữa mình ninh xương này. Có một ít rau củ ở ngoài vườn á, thì nó còn bị thiếu rau thì là nữa. Nhưng mà hiện tại thì Trinh không có đi chợ được, cho nên là nhà có cái gì thì Trinh nấu cái đấy thôi nha. Và có cả bún nữa, bún để nữa mình nấu. Món này là món bún cá ở ngoài Bắc, thế nhưng mà Trinh có cải biến đi một chút, đó là thêm tôm đó và sườn để ninh nước cho nó nhừ á. Đó, thì bây giờ xin mời cả nhà cùng vào bếp với Trinh nha.
quay mặt á, cho nên là Trinh sẽ mời cả nhà ăn cùng với Trinh nha. Cả nhà nhớ ấn vào hình tròn đại diện ở giữa để nhận được thông báo sớm nhất khi Trinh ra video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại.